tháng 2 năm 1983, tại nước Anh, xứ sở sương mù, đã xảy ra một kỳ án khiến cả đất nước chấn động. Đầu tiên là các cư dân trong một tòa nhà phía bắc của London khá khó chịu vì phải sống trong cảnh tắc cống. Khi một người thợ sửa đến kiểm tra đường ống và hố ga, anh ta đã phát hiện ra một vài vụn thịt và mỡ trôi nổi trên mặt nước. Từ đây, bắt đầu dẫn đến một tội ác kinh hoàng. Nam chính là Dennis Nilsen, một tên tội phạm nổi tiếng khiến cho cả thế giới phải sợ hãi. Các nhà làm phim còn coi anh ta như một nhân vật mẫu để xây dựng theo. Có đến không dưới 8 bộ phim kinh dị về Dennis đã được sản xuất. Vậy tại sao trong hàng loạt các tên sát thủ điên cuồng, Dennis Nilsen lại trở thành nhân vật được nhiều đạo diễn chọn để gửi gắm hy vọng như vậy? Rốt cuộc anh ta đã làm những điều gì? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tuồng Siêu Kỳ Án. Mình là Hoài Bảo. Nếu các bạn cũng yêu phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tuồng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, mời các bạn theo dõi vụ án hôm nay nhé. Câu chuyện bắt đầu tại địa chỉ số 23 Granley Gardens ở khu Muswell Hill, thủ đô London của Vương quốc Anh. Nơi đây có một tòa nhà rộng lớn được chia thành nhiều phòng với vệ sinh chung. Đây là nơi Dennis Nilsen sinh sống cùng chú chó Blip. Anh ta là giám đốc nhân sự cho một công ty gần đó. Theo lời hàng xóm, Dennis là một người sống khá đơn giản, nếu không muốn nói là khép kín. Với lịch trình 8 giờ sáng rời nhà đi làm, 5 giờ 30 chiều về nhà, rồi anh ta dành một chút thời gian dắt Blip đi dạo. Sau đó là khóa mình trong phòng. Còn chi tiết về các mối quan hệ xung quanh hay gia đình của anh ta thì không ai biết. Quay lại với vụ phàn nàn của các cư dân về đường ống của tòa nhà. Sự tắc nghẽn kéo dài tận 5 ngày khiến họ không còn nhà vệ sinh sạch sẽ để sinh hoạt. Vào thứ Ba ngày 8 tháng 2 năm 1983, Mike Catton là thợ sửa ống nước đã đến xem xét tình hình. Vì chỉ đến để kiểm tra trước, nên Mike cùng đồng nghiệp là Jim Orlock đã đến vào cuối ngày. Cả hai quyết định xuống hố ga nối với đường ống thành phố, với suy nghĩ có thể tìm được vấn đề. Vì cống tại đây nối trực tiếp với đường ống thoát nước của thành phố, nên để tắt cống là điều rất khó hiểu. Ngay khi Mike mở nắp cống, là một mùi xú uế xộc thẳng vào mũi. Mặc dù Mike đã quá quen với mùi cống rãnh, nhưng khi anh bước từng bước xuống phía dưới, Mike đã cảm thấy có một mùi gì đó rất khác. Anh chưa từng ngửi thấy nó bao giờ. Mike trang bị cho bản thân từ găng tay đến đèn pin để bước vào bóng tối. Khi anh vừa đến nơi kết nối đường ống của tòa nhà và thành phố, trước mắt hiện ra là một đống bùi nhùi khá nhầy nhụa. Nó không giống chất thải của người mà giống thịt mỡ hơn. Nhưng thứ thịt này rất khác lạ. Sau đó, Jim cũng có xác nhận tương tự với Mike. Cả hai đã nhận thấy đây có thể là vấn đề lớn của tòa nhà. Hai người quyết định gọi cho cấp trên để báo cáo tình hình. Nhưng người sếp lại không tin những gì hai người nói, chỉ nghĩ do trời tối khiến họ kết luận nhầm. Người sếp quyết định để cho hai người họ kiểm tra lại vào sáng hôm sau khi có đủ ánh sáng hơn. Ngày hôm sau, ngày 9 tháng 2, Mike và đồng nghiệp quay lại lúc 9 giờ sáng. Nhưng điều khiến họ rất ngạc nhiên là không còn một đống nhầy nào nữa. Đường cống đã thông thoáng. Các nghi vấn hôm trước cũng được bỏ qua, vì công việc của họ chỉ cần làm đến như vậy. Nhưng Fiona Bridge là một trong những cư dân tại đây đã gọi điện báo cảnh sát. Cô đã thông báo rằng có điều gì đó xảy ra với các đường ống tại tòa nhà của họ. Cô còn trình bày với người trực tổng đài rằng hai người thợ sửa ống nước đã đến tối hôm qua và sáng hôm nay. Fiona đã nghe thấy họ nói chuyện với nhau về việc có một phần thịt đang phân hủy và nghi ngờ đó là thịt người. Fiona còn nói rằng đã nghe tiếng Dennis đi vào hố ga đêm hôm trước và không có lý do gì một người ở trọ lại đi xuống đó vào ban đêm. Họ cũng không có lý do gì để làm như vậy cả. Và hơn hết là những người thợ sửa ống cống đã nghi ngờ có thịt người gì đó. Chẳng lẽ Dennis lại xuống đường cống ngầm chỉ để chơi vào đêm hôm khuya khoắt? Sau khi nghe những điều này, cảnh sát Jay đã thông báo cho đồng đội của mình. Họ lặng lẽ đợi anh ta đi làm về. Vào 5 giờ 40 chiều, Dennis vừa về đến cửa tòa nhà, bất ngờ có 4-5 cảnh sát, tính cả Jay, đang đứng đợi anh ta. Họ cũng thông báo với anh ta việc tìm thấy hai cốt của một người dưới hố ga. Nhưng chưa để Jay kịp nói hết câu, Dennis
đã cắt ngang. Một điều kinh khủng hơn nữa, anh ta đã cho những nhân viên cảnh sát này biết phần còn lại của nạn nhân đang ở đâu. Chính là 2 chiếc túi trong tủ đựng đồ của Dennis. Điều này khiến cho các cảnh sát cảm thấy thất bại, vì những gì họ tìm thấy chỉ là một phần cực kỳ nhỏ so với những gì Dennis cho họ xem. Dennis rất tự nhiên dẫn cảnh sát đến căn hộ gác mái của mình. Có tổng tất cả 3 phòng, một phòng khách, một phòng bếp và một nhà tắm. Căn phòng rất bừa bộn với ngổn ngang rác và các vết bẩn. Tiếp đến là chiếc tủ chứa phần còn lại của nạn nhân. Mùi xú uế bốc lên khiến cho tất cả cảnh sát phải che mặt lại. Mùi thịt thối rữa do nắng nóng và đang phân hủy nghiêm trọng. Một thứ mùi có thể khiến cho người khác nghẹt thở ngay lập tức. Các viên cảnh sát đã rất nhanh chóng gọi cho đội pháp y đến để xử lý. Ngay khi nhìn thấy hiện trường trước mắt, Jay đã khá nhanh nhạy khi đoán được đây không phải là tất cả. Ngay khi anh hỏi Dennis còn điều gì muốn cho họ xem không, anh ta đã trả lời bằng một câu khiến mọi người sợ hãi. Dennis không ngần ngại bộc bạch bản thân đã làm những việc này trong một thời gian dài, chứ không phải ngày một ngày hai. Anh ta muốn được giải thoát khỏi những gì bản thân đã làm. Trước khi kể tất cả sự việc, anh ta yêu cầu được đến đồn cảnh sát. Dennis không muốn phải thú tội trong căn phòng tội lỗi này. Trong quá trình di chuyển đến trụ sở cảnh sát, một thành viên trong đội đã hỏi Dennis một vài câu cơ bản như có bao nhiêu nạn nhân, và anh ta đã trả lời có đến 14 hoặc 15 người. Vì thời gian đã quá lâu nên anh ta không nhớ rõ. Trong lúc chờ đợi cuộc thẩm vấn hoàn chỉnh, chiếc tủ trong căn hộ của Dennis đã được mở, bao gồm cả 2 chiếc túi lớn bên trong. Những thứ bên trong đã khiến mọi người kinh hãi. Trong đó có 2 đầu, thân, tay và chân. Ngoài ra còn có những cái đầu đầy vết bỏng trong nồi. Cảnh sát cũng tìm thấy một máy quay mà trong đó có hàng giờ các cảnh quay về Dennis do các nạn nhân cầm máy. Mọi người nhận xét Dennis là một tên ác quỷ nhưng lại rất điển trai. Vào ngày 11 tháng 2 năm 1983, cuộc thẩm vấn Dennis Nilsen bắt đầu. Anh ta đã kể rất chi tiết về cuộc đời mình, và cũng chính từ đây, Dennis cũng ghi tên mình vào danh sách các tay sát nhân nổi tiếng nhất thế giới. Anh ta có một khởi đầu cũng như bao người bình thường khác. Dennis Nilsen sinh ngày 23 tháng 11 năm 1945 tại Fraserburgh, một thị trấn sinh sống nhờ vào việc đánh cá ở cực Bắc Scotland. Anh ta là con thứ hai trong gia đình có 3 anh chị em. Người đầu tiên là Olaf Jr. và em út là Sylvia. Người mẹ là Elizabeth White, một bà nội trợ, và cha anh ta là Olaf Nilsen, một trong những người lính Na Uy làm việc tại Scotland. Elizabeth và Olaf tiến tới hôn nhân khá nhanh. Chỉ sau vài tháng họ gặp gỡ, sau đó cặp vợ chồng chuyển đến sinh sống cùng cha mẹ Elizabeth. Gia đình cũng nhanh chóng chào đón thêm 3 thành viên trong 3 năm liên tiếp. Nhưng vào thời điểm Olaf kết thúc nhiệm vụ tại Scotland, hai người quyết định ly thân. Olaf chuyển về Na Uy và chỉ thỉnh thoảng quay lại thăm các con. Còn lại thời gian khác, mọi người sẽ không biết ông ấy ở đâu. Dennis cũng giống như những đứa trẻ làng chài khác, tham gia các buổi dã ngoại, đi dạo dọc bờ biển hay đi biển như một ngư dân thực thụ. Hồi nhỏ, anh ta khá thân thiết với ông ngoại Andrew, vì ông là người chăm sóc anh ta rất nhiều. Cho đến khi Dennis 6 tuổi, sự ra đi của ông ngoại đã gây ra cú sốc lớn với một đứa trẻ chưa trải qua điều này bao giờ. Khi nhìn thấy tâm trạng tuột dốc của con trai, Elizabeth cũng giống như những bà mẹ khác. Bà đã cố gắng giải thích tại sao ông qua đời hay qua đời là gì. Trong mắt Dennis, ông ngoại Andrew đang ngủ giấc ngủ ngàn thu và đã sang một thế giới khác tốt đẹp hơn. Điều này cũng giống như lời người mẹ đã dạy. Những lời dạy này khiến những đứa trẻ cảm thấy sự ra đi đôi khi lại là một điều gì đó đẹp đẽ. Họ chỉ cần ngủ một giấc dài và sẽ đến một thế giới khác tốt đẹp hơn. Mọi thứ vẫn yên bình trôi qua cho đến khi Dennis 14 tuổi. Anh ta đã nhận ra bản thân là người đồng tính. Cũng không có gì đáng nói nếu như mọi người không tỏ ra khó chịu. Đặc biệt là người anh Junior còn hay trêu đùa và chế nhạo đứa em. Vì biết Dennis đang trưởng thành, nhưng thay vì nói về con gái, anh ta lại nói về con trai. Nên khi tham gia các trận đấu bóng, Junior không ngần ngại đùa cợt,
thậm chí còn quấy rầy đứa em trai của mình. Mãi cho đến năm 16 tuổi, Dennis mặc dù học rất giỏi với thành tích tốt, nhưng anh ta vẫn quyết định nghỉ học. Anh ta làm thêm cho một cửa hàng tạp hóa trong thành phố. Sau đó, nhanh chóng tham gia quân sự. Dennis ký hợp đồng 9 năm, trong đó có 3 năm huấn luyện. Anh ta nói đây là khoảng thời gian hạnh phúc nhất trong cuộc đời mình, vì anh ta vừa có thể đi làm nhiệm vụ, vừa có thể đi du lịch. Dennis cũng kết bạn với rất nhiều người. Những người không bao giờ phán xét anh ta, nhưng họ cũng biết có thể anh ta là người đồng tính, vì Dennis chưa bao giờ tắm cùng các chàng trai. Dennis cũng tự nhận thấy bản thân không nên tắm cùng họ, vì anh ta luôn bị thu hút bởi người cùng giới. Sau 3 năm đào tạo trong quân đội, ở tuổi 19, Dennis được gửi đến Đức để làm nhiệm vụ trong doanh trại. Cũng từ đây, anh ta bắt đầu có những liên tưởng điên rồ. Dennis thường uống rất nhiều với bạn bè. Anh ta mơ đồng đội của mình ngất đi hoặc đã qua đời. Sau đó, Dennis sẽ làm vài điều xúc phạm tới cơ thể họ. Hoặc trong một vài ngày, Dennis sẽ mơ bản thân là người ngất đi và bị lợi dụng. Và để những giấc mơ thành hiện thực, càng ngày anh ta càng uống nhiều, khiến các đồng đội phải đưa về nơi ở chính để nghỉ ngơi. Dennis mong người đồng đội đưa anh ta về sẽ ở lại, để có thể tấn công, sau đó lợi dụng anh ta. Nhưng những điều này vẫn chỉ dừng lại ở trong tưởng tượng. Mặc dù anh ta đang trong quân đội, nhưng trí tưởng tượng của Dennis thì đã bay cao, bay xa. Anh ta nghĩ đến năm bản thân 27 tuổi, sau khi hoàn thành xong một nhiệm vụ ở miền Nam Ả Rập Saudi. Anh ta sẽ hạ gục một người tài xế xe taxi. Lúc này, Dennis cũng đã hiểu rõ về quân đội, cũng đã cứng rắn hơn. Dennis sẽ tiễn người tài xế về thế giới bên kia một cách dễ dàng. Khi đó, nạn nhân sẽ không còn sức để phản kháng, và anh ta có thể làm bất cứ điều gì bản thân mình muốn. Nhưng trước đó, Dennis không thể thỏa mãn những tưởng tượng điên rồ của mình được, ít nhất là cho đến khi kết thúc nghĩa vụ quân sự tại Đức. Đến năm 1973, Dennis đã chuyển đến London để làm cảnh sát và phóng túng bản thân tại đây. Vì đây là thành phố lớn đầy hoa lệ, Dennis tận dụng đến các quán bar cho những người đồng tính nam. Thỉnh thoảng anh ta sẽ có những mối quan hệ, những người khiến cho tâm hồn của anh ta bị hủy hoại. Đối với Dennis, những mối quan hệ càng hời hợt thì càng phá hủy tâm hồn. Nhưng về một phương diện khác, anh ta cho rằng việc ân ái với một ai đó chỉ là việc anh ta đang cho cơ thể mình đi rong chơi để tìm kiếm bình yên cho tâm hồn. Nhưng không có vấn đề gì với những năm đầu tại đây. Dennis chỉ phát hiện ra bản thân không thích làm cảnh sát. Sau đó, anh ta từ chức và đã làm một vài việc lặt vặt cho đến khi tìm được công việc thích hợp. Dennis trở thành nhà tuyển dụng lao động phổ thông. Anh ta đã làm rất tốt công việc của mình, được thăng chức nhanh chóng lên quản lý cấp cao của một công ty nổi tiếng ở London. Dennis cũng giống như những tay sát nhân hàng loạt khác, có một cuộc sống bình thường như bao người, cũng làm việc, tụ tập bạn bè chè chén. Nhưng đối với Dennis, thời gian anh ta ra tay tính theo năm. Nhờ công việc quản lý, Dennis đã thuê một căn nhà nằm ở số 195 đại lộ Melrose. Trước khi ký hợp đồng, anh ta đã yêu cầu chủ sở hữu được độc quyền sử dụng khu vườn của ngôi nhà. Người chủ đã đồng ý, vì ông không cảm thấy có vấn đề gì nếu ai đó thích những khu vườn. Cùng lúc đó, Dennis gặp gỡ một người đàn ông tên David Gallison. Cả hai nhanh chóng cảm thấy rất hợp nhau và quyết định dọn về ở cùng. Cuộc tình kéo dài được vài tháng, nhưng rồi cũng chia tay. Lúc đó, Dennis đã 33 tuổi. Cũng chính từ sau mối quan hệ này, Dennis đã tự hứa với bản thân, từ nay, anh ta sẽ không để bất kỳ một ai rời khỏi anh ta nữa. Ngôi nhà ở số 195 đại lộ Melrose đã chứng kiến bao cảnh thảm sát đau lòng, là hiện trường của những lần xuống tay ban đầu của Dennis. Nạn nhân đầu tiên được biết đến là Stephen Holmes, một thiếu niên 14 tuổi. Vào ngày 30 tháng 12 năm 1978, tại một quán bar tên là Bricklewood Arms. Vì Stephen chưa đủ tuổi nên không thể mua đồ uống có cồn tại đây. Thấy thế, Dennis đã hứa mời chàng trai trẻ và rủ anh về nhà. Anh ta cũng đang cảm thấy cô đơn và hơi lạc lõng với cuộc đời mình.
Đêm đó trôi qua khá bình yên, may mắn thay không có chuyện gì xảy ra. Khi tỉnh dậy, Dennis đã tự nhủ với bản thân để Stephen rời đi. Nhưng khi nghĩ mình sẽ phải cô đơn vào tối đêm giao thừa, và nếu Stephen rời đi thì anh ta sẽ cô độc biết mấy. Cuối cùng điều gì đến cũng đến. Anh ta không dám gọi Stephen dậy vì sợ cậu sẽ rời đi. Và để cậu không bao giờ rời đi, Dennis đã dùng tay chặn đường khí quản đến khi Stephen ngất đi. Dennis đã lặng lẽ đặt cậu về lại giường. Họ nằm ngay bên cạnh nhau trong một ngày đông lạnh giá. Dennis kể lại đây là thời điểm đánh dấu việc anh ta đã tự kết thúc cuộc đời mình, đẩy bản thân vào bàn tay của ác quỷ. Sau đó, Dennis cảm nhận được Stephen đã thở bình ổn trở lại, nhưng vẫn chưa tỉnh. Lần này, anh ta đã dìm đầu Stephen xuống một chậu đầy nước. Anh ta cứ dìm như thế cho đến khi không còn thấy chút bong bóng khí nào nổi lên trên mặt nước nữa. Thậm chí, Stephen còn không vẫy vùng một chút nào. Có lẽ cậu ấy đã không còn chút sức lực nào để phản kháng. Vào thời điểm đó, công nghệ sưởi ấm vẫn chưa phát triển. Vì vậy, đối với sàn gỗ sẽ có một lỗ hổng để lắp giữ nhiệt, cũng ngăn nhiệt truyền vào ngôi nhà. Đây cũng là nơi Dennis cất giữ cơ thể Stephen trong 8 tháng. Theo đúng nghĩa đen là anh ta đã sống với một Stephen đang phân hủy dưới chân mình. Cho đến mùa hè, vào đầu tháng 8 năm 1979, Dennis đã thiêu Stephen trong khu vườn vì thời tiết nóng nực khiến cho mùi khó chịu bao trùm cả căn nhà. Sau sự việc của Stephen, Dennis lại trở thành người cô đơn. Anh ta lại không có bạn đồng hành và cuộc săn tìm người bạn mới được tiếp tục. Lần này, anh ta tình cờ gặp Andrew Ho, một sinh viên Trung Quốc đến tham gia các khóa học ở Anh. Andrew cũng là người khá mạnh mẽ. Anh ưa thích mối quan hệ mạnh bạo. Còn điều gì tốt hơn với Dennis nữa khi gặp một Andrew nghe lời như vậy? Nhưng sau khi bị mắc kẹt hoàn toàn tại nhà Dennis, Andrew đã thấy có điều gì đó không đúng. Anh bị người tình dùng cà vạt thắt chặt vào cổ khiến anh khó thở. May mắn thay, Andrew đã phản kháng kịp thời và vùng lên chạy thoát. Sau đó, anh ta đã báo cảnh sát về vụ việc. Nhưng khi cảnh sát đến điều tra, Dennis không thừa nhận tội trạng của mình. Anh ta một mực nói không và chưa bao giờ làm vậy. Cảnh sát nghe qua câu chuyện cho rằng chỉ là hành động đùa giỡn của các cặp đôi. Sau đó liền nói tạm biệt và rời đi nhanh chóng. Nạn nhân thứ hai được biết đến là Kenneth O'Cannon, một sinh viên Canada 23 tuổi, đến thăm bạn bè ở London vào tháng 12 năm 1979. Anh gặp Dennis trong một quán bar. Sau khi uống rượu vào đầu buổi chiều, tận dụng lợi thế là người sống lâu năm ở đây, Dennis đã đề nghị dẫn Kenneth đi tham quan thành phố và những khu vực góc khuất của London mà không phải khách du lịch nào cũng biết để ghé thăm. Kenneth đã nhanh chóng đồng ý. Hai người đã trải qua một buổi chiều tuyệt đẹp. Kenneth cũng đến nhà Dennis để dùng bữa tối và uống nước. Kenneth đã ngồi trên một trong những chiếc ghế bành của Dennis sau bữa ăn và nghe nhạc bằng tai nghe. Đây là lúc Dennis lại một lần nữa có động lực. Anh ta hiểu rằng một ngày nào đó Kenneth sẽ phải trở lại Canada và hai người sẽ không bao giờ gặp lại nhau nữa. Dennis sẽ lại bị bỏ rơi. Anh ta không đời nào để cho điều đó xảy ra. Nghĩ là làm, Dennis hỏi mượn tai nghe mà Kenneth đang đeo. Sau đó dùng nó và dây cáp quàng chặt cổ người bạn này. Lần này không còn nhẹ nhàng như với Stephen. Dennis hành động ngày càng điên rồ hơn. Dennis coi nạn nhân như một con búp bê đồ chơi. Đêm đó anh ta ngủ với Kenneth. Sáng hôm sau lại thay quần áo rồi cất nạn nhân vào tủ và đi làm như không có chuyện gì xảy ra. Buổi tối đi làm về, anh ta sẽ bế Kenneth ra khỏi tủ rồi đặt lên ghế sofa. Sau đó lặng lẽ trò chuyện với người bạn. Sau đó anh ta sẽ uống rượu, xem TV, nghe nhạc trong khi nói chuyện với Kenneth. Dennis nhận xét người bạn là một người thật tuyệt vời và tốt bụng, vì đơn giản là nạn nhân đã không thể nói chuyện hay phản kháng bất kỳ điều gì. Sau vài tuần thì Kenneth cũng bị Dennis để dưới sàn nhà giống như Stephen. Anh ta không thể thiêu nạn nhân một cách nhanh chóng, cho dù bắt đầu có mùi phân hủy. Kể từ sau Kenneth, Dennis ngày càng xuống tay thường xuyên hơn, cho đến khi nạn nhân đã lên đến con số 10 người bị chôn dưới sàn nhà. Không những thế,
những cơ thể đó còn có mùi rất nồng nặc. Dennis đã đặt máy làm mát, thuốc diệt côn trùng phía dưới, nhưng đều không hiệu quả. Trên thực tế, anh ta đang để hơn 100 cân thịt dưới sàn nhà của mình. Điều này chắc chắn sẽ thu hút những động vật nhỏ. Sau vài tháng, Dennis bắt buộc phải loại bỏ hết những người bạn của mình. Dennis đã là một dàn thiêu như trong những bộ phim thổ dân kinh dị. Vì căn nhà có tường bao khá cao nên không ai để ý. Để khử mùi, Dennis đã dùng những chiếc lốp xe cũ. Sau đó anh ta ném từng người vào trong. Có nhiều nạn nhân không được xác định danh tính vì Dennis nói không nhớ nổi tên của họ. Vào thời điểm đó, không có quá nhiều các phương tiện truyền thông như bây giờ. Người dân cũng không quá quan tâm đến những vụ mất tích. Người nhà nạn nhân cũng không tìm kiếm rầm rộ như thời hiện đại. Với các nạn nhân, Dennis sẽ viết một câu thơ cho họ. Đáng lẽ anh ta nên trở thành tiểu thuyết gia chứ không phải là nhà thơ. Nạn nhân cuối cùng được biết đến ở số 195 đại lộ Melrose là Malcolm Barlow, 23 tuổi. Vào ngày 17 tháng 9 năm 1981, Dennis trở về nhà và gặp nạn nhân đang ngồi gục bên cạnh nhà mình. Malcolm kể về tình hình của mình với Dennis. Anh là người vô gia cư, không còn cha mẹ và bị bệnh động kinh nhưng không còn thuốc. Dennis đầy lòng trắc ẩn đã mời người này về nhà của mình. Nhưng lần này thì trời sáng khá nhanh. Dennis phải đi làm và anh ta không thể để người bạn mới này ở nhà một mình vì còn những mùi hôi phảng phất. Nhỡ đâu anh ấy đi xung quanh ngôi nhà và khám phá được những thứ không nên thấy. Chính vì vậy, Dennis đã gọi xe cấp cứu đưa Malcolm đến bệnh viện. Nạn nhân ban đầu không biết gì mà còn cảm ơn anh ta rối rít. Ngày hôm sau, Malcolm trực tiếp đến nhà để nói lời cảm ơn. Nhưng lần này đã khác. Dennis đã mời người bạn mới này vào nhà và vẫn lịch trình như cũ, ăn uống, xem phim rồi đến tấn công. Nhưng lần này khác. Những lần trước là Malcolm bị đặt dưới bồn rửa chứ không phải trong tủ lạnh. Câu chuyện vẫn diễn ra như bình thường. Dennis sẽ mang người bạn ra tâm sự mỗi khi đi làm về. Anh ta sẽ kể một ngày làm việc của bản thân như thế nào, sau đó lại cất đi. Nhưng có một vấn đề nhỏ là căn nhà đang được thuê này, người chủ nhà đang muốn sửa sang lại, nên Dennis được yêu cầu phải rời đi. Mặc dù có hơi khó chịu, nhưng anh ta chấp nhận 1.000 bảng Anh bồi thường. Lần cuối cùng khu vườn được sử dụng để thiêu những người bạn. Sau đó, Dennis dọn dẹp sạch sẽ và rời đi. Lần chuyển ra này, Dennis đã đến một căn hộ. Đây cũng là căn hộ kinh dị được đề cập ở đầu video. Vào năm 1981, Dennis đến tòa nhà số 23 ở Kremlin Garden. Căn hộ khá tối và đượm buồn, vì tại đây, Dennis không còn khu vườn nào để tiến hành xử lý nạn nhân. Những vụ tấn công sẽ phức tạp hơn nhiều so với trước. Chính vì không thể thiêu một cách gọn gàng như hồi còn khu vườn, anh ta bắt đầu phân nạn nhân thành các phần nhỏ bằng dao. Nhưng trước khi thành công như thời điểm bị bắt, thì anh ta đã gặp một vài thất bại. Vào ngày 23 tháng 11 năm 1981, anh ta gặp Paul Noble, một sinh viên 19 tuổi, đồng ý có một buổi tối lãng mạn tại nhà Dennis. Anh chàng cũng nói cho mẹ mình biết bản thân sẽ ở đâu và làm gì. Dennis không có phản ứng gì với cuộc gọi báo cáo này. Vào khoảng 2 giờ sáng, Paul thức dậy với cơn đau đầu dữ dội, nhưng rất nhanh anh lại thiếp đi. Cho đến 6 giờ sáng ngày hôm sau, khi nhìn bản thân trong gương, Paul thấy mình nhợt nhạt, tiều tụy, quanh cổ còn có vết bầm như bị thắt chặt. Dennis nhìn thấy thế cũng bảo anh nên đi khám bác sĩ. Sau khi Paul đi khám, anh đã được xác nhận bản thân bị siết cổ. Anh chàng đã liên hệ với Dennis ngay lập tức, nhưng không trình báo, vì một phần là không có bằng chứng và tiếp nữa là do lo sợ bị vạch trần về giới tính. Sau thất bại đầu tiên trong căn nhà mới của mình, Dennis chắc chắn sẽ không từ bỏ dễ dàng như thế. 4 tháng sau, Dennis lại đi tìm những người bạn mới. Nạn nhân lần này là John O, 23 tuổi. Cả hai gặp nhau trong một quán bar. Dennis mời anh chàng đến nhà uống rượu một cách riêng tư và có một đêm bùng cháy. Nhưng sự thỏa mãn qua đi. Nửa đêm, Dennis thức dậy và làm những việc bản thân phải làm, để John sẽ ở bên cạnh anh ta lâu nhất có thể. Tuy nhiên, việc ngoài kế hoạch đã phát sinh. John cũng bị tỉnh dậy lúc nửa đêm. Nhưng thay vì bỏ chạy
thì anh chàng lại quay ra tác động rất mạnh khiến Dennis bàng hoàng. Vì trước giờ anh ta chưa bao giờ bị những người bạn đối xử như vậy. Lo sợ John sẽ chiếm thế thượng phong, Dennis đã cố gắng hết sức tác động cho đến khi John bất tỉnh. Để chắc chắn là người bạn mới này không còn trên đời, anh ta để John trong phòng tắm mấy ngày theo dõi. Sau sự thất bại trong việc xuống tay với Paul và tình huống khó khăn với John, Dennis cảm thấy khá khổ sở với căn hộ mới này. Vì bình thường mọi việc diễn ra rất suôn sẻ và nhanh chóng. Căn hộ khá bé và anh ta còn có những hàng xóm xung quanh. Điều này khá cản trở vì họ có thể nghe thấy tiếng động của nạn nhân nếu những người này phản kháng. Việc này khiến Dennis cảm thấy rất căng thẳng, đến mức anh ta lại bị thất bại một lần nữa. Vào tháng 5 năm 1982, Dennis gặp Carl Stotter, một chàng trai 21 tuổi, và tất nhiên là họ lại gặp nhau ở quán bar cho người đồng tính. Carl cũng giống như những người khác, họ đến nhà Dennis và ăn uống, sau đó sẽ ngủ lại. Đêm đến, Carl ngủ trong một túi ngủ đến ngang ngực thì bị tỉnh dậy do ngạt thở. Dennis đang ở ngay phía sau thắt chặt cổ anh chàng. Vì trong cơn mơ màng, Carl còn tưởng Dennis đang giúp mình thoát khỏi việc bị kẹt trong túi ngủ. Đến lần thứ hai tỉnh dậy thì Carl lại phát hiện mình đang nằm trong bồn tắm. Đập vào mắt anh là gương mặt của Dennis. Nhưng ngay sau đó, anh lại bất tỉnh một lần nữa. Khi đó, Dennis tưởng nạn nhân đã qua đời. Anh nhẹ nhàng đặt người bạn lên ghế bành và bật tivi. Nhưng chú chó Blip của anh ta đã chạy lại liếm mặt Carl, một điều mà chú chó cưng chưa bao giờ làm trước đây. Điều này khiến Dennis nghĩ anh chàng vẫn còn sống. Dennis cũng cố gắng sưởi ấm và hồi sức cho Carl. Rất may sau đó, anh chàng cũng tỉnh dậy. Carl chỉ nghĩ có thể bản thân đã uống quá nhiều nên đầu óc không còn được tỉnh táo lắm. Sau khi hỏi đã có chuyện gì xảy ra tối qua, Dennis trả lời người bạn rằng anh đã bị mắc kẹt trong túi ngủ khiến ngạt thở. Dennis đã phải ngâm anh chàng trong nước cho tỉnh táo. Carl nghe vậy thì cảm ơn Dennis đã giúp đỡ anh rất nhiều rồi lặng lẽ ra về. Cho đến khi đọc được thông tin Dennis bị bắt trên báo, lúc này Carl mới cảm thấy có điều gì đó không đúng cho lắm về đêm hôm đó. Anh chàng kể lại đã ngủ tại nhà Dennis trong một tối và đã trải qua những cảm giác như sắp sang thế giới bên kia. Sau khi mọi chuyện vỡ lở, mọi người còn gọi Dennis là người bán thịt một cách khôi hài. Dennis có một danh sách những nạn nhân vô danh. Anh ta không nhớ tên của họ, chỉ nhớ được bộ quần áo hoặc một vài đặc điểm ngoại hình. Lấy ví dụ là nạn nhân áp chót, Alan Graham, có biệt danh trong danh sách này là người đàn ông với món trứng tráng. Vì Alan đang tìm kiếm thứ gì đó để bỏ vào bụng, Dennis không có gì nhiều ngoài trứng. Anh ta đã làm một chảo lớn trứng tráng cho người bạn mới. Sau khi dùng hết 3/4 chảo đồ ăn, Alan lăn ra ngủ hoặc có thể là bất tỉnh khi vẫn còn một miếng trứng dính vào miệng anh ấy. Dennis đã nghĩ rằng có thể nạn nhân của anh ta đang bị nghẹn. Trên thực tế là anh ấy bị bất tỉnh. Nhưng Dennis không có ý định giúp đỡ gì cả. Anh ta không nhớ hai người đã gặp nhau kiểu gì, nhưng nhớ là anh chàng này đã qua đời do món trứng. Có thể món trứng đã thay Dennis tiễn Alan một đoạn đường, vì Dennis cũng muốn làm điều đó. Và dù sao thì món trứng ấy cũng không khiến Alan bị những vết hằn ở cổ. Mặc dù nghe qua lời khai thì có vẻ rất buồn cười, nhưng khi ngẫm lại sẽ cảm thấy Dennis thật đáng sợ. Bởi sau đó, anh ta còn thực hiện hành vi mất nhân tính với nạn nhân một lần nữa. Ngoài những nạn nhân được đề cập phía trên, vẫn còn những vụ xuống tay khác. Thông thường lúc đầu, anh ta sẽ tắm cho các nạn nhân. Thỉnh thoảng, Dennis cũng sẽ tắm cùng họ. Sau khi sạch sẽ, anh ta sẽ mặc cho họ những bộ quần áo mới. Mặc dù Dennis gọi mỹ miều là những người bạn, nhưng thực tế họ giống như những con búp bê. Các nạn nhân sau đó được cất giữ ở đâu đó trong tủ, dưới ghế sofa, dưới bồn rửa, dưới sàn nhà và được đem ra ngoài khá thường xuyên để bầu bạn. Vì trong căn hộ mới này không thể thiêu đốt như căn nhà cũ. Cũng từ đây, Dennis đã có những kinh nghiệm dày dặn trong ngành phẫu thuật. Anh ta thường luộc nạn nhân để tách xương và thịt. Sau khi thịt biến thành thứ như bột nhão, Dennis sẽ cho vào bồn cầu để xả hết xuống cống.
Cả những thứ nhỏ bé có thể đi qua đường cống được như ngón tay, bàn chân hay các mảnh vụn khác. Mọi người có thể cảm thấy khá khó hiểu với cách xử lý của Dennis, vì đơn giản chỉ cần cho nạn nhân vào túi bóng đen và đem vào rừng là xong. Nhưng bởi Dennis vẫn muốn ở cùng các nạn nhân thêm một thời gian nữa rồi mới đem họ đi xử lý. Việc này dẫn đến mùi xú uế nồng nặc không thể đem ra ngoài vì sẽ gây sự chú ý. Dennis không thể đi loanh quanh với những chiếc túi và mùi hôi thối như vậy, nên anh ta đã để chúng trong căn hộ, cố che giấu thứ mùi kinh khủng này bằng hàng loạt các loại nước hoa, nhưng điều này vẫn không hiệu quả. Đến mức anh ta phải mở cửa sổ suốt cả ngày, mặc dù ở tầng 3 sẽ không có ai có thể nhìn thấy điều gì. Trong quá trình thẩm vấn, Dennis nhận tội một cách nhanh chóng. Sau đó, phiên tòa xét xử đã diễn ra. Bên luật sư của các nạn nhân cáo buộc anh ta với những hành vi gây án man rợ nhất. Các nhân chứng cũng lần lượt được triệu tập đến phiên tòa. Đầu tiên là Paul Noble. Anh đã may mắn sống sót sau đêm kinh hoàng tại nhà của Dennis. Anh đã bật khóc khi biết được bản thân đã may mắn thế nào. Một người khác là Douglas Stewart. Anh ta cũng làm chứng rằng Dennis đã cố thủ tiêu mình, nhưng vì sức khỏe khá tốt, anh đã chiếm thế thượng phong trong cuộc đấu tranh. Douglas kể lại hôm đó, Dennis thậm chí nảy số rất nhanh và hét lên hãy lấy hết tiền đi. Có lẽ anh ta nghĩ hàng xóm có thể nghe thấy và báo cảnh sát, nên cố gắng tạo bằng chứng thoát tội cho mình. Cảnh sát sẽ cho rằng Douglas Stewart đang tống tiền anh ta. Mặc dù Dennis đã nhận tội, nhưng bên công tố phải chứng minh được anh ta đang có phân biệt được thiện và ác hay không. Vì nếu Dennis biết những gì mình đang làm thì kết án rất dễ dàng. Còn nếu không nhận thức được do vấn đề tâm thần, anh ta sẽ được vào trại tâm thần. Jay là cảnh sát điều tra chính đã đứng ra giải thích rằng Dennis đã thừa nhận tội danh một cách bình tĩnh. Anh ta cũng thừa nhận rằng bản thân không thể khóc cho những nạn nhân đã qua đời. Bên phía bào chữa đã nắm bắt tình hình và gọi bác sĩ tâm lý đến để kiểm tra sức khỏe tâm thần cho thân chủ của mình. Sau khi bác sĩ James McCabe kiểm tra tâm lý cho Dennis, ông xác nhận tên sát nhân không có khả năng phát triển về mặt cảm xúc. Anh ta không cảm nhận được bất cứ điều gì ngoài sự tức giận. Dennis không thể xử lý được những cảm xúc tiêu cực này và có xu hướng trở nên hung bạo, coi con người như đồ vật. Theo bác sĩ, Dennis có tính tự ái khá cao và cảm giác về danh tính con người dễ dàng bị thay đổi. Một ví dụ đơn giản thế này, vào lúc 3 giờ anh ta vẫn coi Didi là một người bạn tốt của mình. Nhưng đến 3 giờ 5 phút, Didi đã trở thành con búp bê và Dennis dễ dàng ra tay và đặt anh ta lên ghế sofa không thương tiếc. Tất cả các rắc rối mà Dennis đang mắc phải, mặc dù rất khó miêu tả, nhưng nó rất có lợi trong việc giảm đáng kể trách nhiệm đối với việc thi hành án. Còn với bác sĩ tâm lý thứ hai là Patrick Galway được mời đến, ông cho rằng Dennis vẫn nhận biết được những gì bản thân đang làm, nhưng do anh ta bị rối loạn nhân cách, nên không thể hoàn toàn đánh giá được mức độ nghiêm trọng bản chất tội phạm cho những việc mình đang làm. Vì sau khi hành động, anh ta vẫn chăm sóc các nạn nhân như thể họ còn sống. Nghe có vẻ mọi thứ đang khá nhẹ nhàng với Dennis, nhưng ngay sau đó, bên phía công tố đã gọi một bác sĩ tâm lý khác, Paul Bowden, người sẽ cho ra kết luận đối lập với hai bác sĩ bên phía luật sư bào chữa đã gọi. Vị bác sĩ xác nhận Dennis hoàn toàn nhận thức bản thân đang làm gì. Anh ta phải chịu trách nhiệm hoàn toàn với những hành động của mình. Dennis tự cho rằng bản thân là người đàn ông lôi cuốn, có khả năng kết nối mối quan hệ một cách nhanh chóng và cũng phá hủy nó một cách dễ dàng. Phiên tòa kéo dài 6 ngày. Phía công tố đã lập một danh sách theo lời khai của Dennis về nạn nhân mà anh ta đã xuống tay. Danh sách dài lê thê đầy đau lòng, vì hầu hết các nạn nhân không được xác định danh tính. Do Dennis không nhớ tên của họ, và những nạn nhân này cũng chưa bao giờ được thông báo tìm kiếm vì họ không có gia đình. Cho đến ngày 4 tháng 11 năm 1983, Dennis Nilsen, 38 tuổi, bị kết án tù chung thân. Thời gian kháng án tối thiểu là 25 năm. Còn chú chó cưng của anh ta cũng sẽ bị bắt. Dennis sống trong tù cũng không được nhẹ nhàng, vì anh ta là một tù nhân rất khó chịu và bị các cơ quan hành pháp ghét bỏ. Mặc dù Dennis khiếu nại nhiều lần về nhà tù mà anh ta bị giam giữ, như không có quyền truy cập TV,
các tạp chí bị giới hạn, thức ăn không ngon, hệ thống sưởi ấm có vấn đề, tiếng ồn vào ban đêm hay bầu không khí không trong lành. Những phàn nàn này của anh ta càng khiến mọi người chán ghét. Đến năm 1992, Dennis có thể thực hiện một cuộc phỏng vấn trên truyền hình. Chuỗi video chủ yếu là về các quan điểm của những tên sát nhân hàng loạt. Nhưng sau đó, những cuộc phỏng vấn này đã bị cấm chiếu tới công chúng. Điều này khiến Dennis dần trở nên sống khép kín vì công chúng đã phớt lờ anh ta. Dennis không còn nhiều người để trò chuyện. Có lẽ vì quá cô đơn, nên anh ta đã ra đi vào ngày 12 tháng 5 năm 2018 ở tuổi 72 vì rối loạn chức năng phổi dẫn đến xuất huyết. Đây giống như một điều may mắn với nước Anh vì Dennis đã không thể hưởng ân xá để ra khỏi tù. Dennis Nilsen được truyền thông gọi là Jeffrey Dahmer phiên bản Anh vì có nhiều điểm tương đồng về tâm lý bệnh hoạn. Kẻ sát nhân khét tiếng này trở thành chủ đề cho nhiều phim tài liệu như Memories of a Murderer, The Nilsen Tapes 2021, The Nilsen Files 2022, phim truyền hình Death 2020, phim điện ảnh Cold Light of Day năm 1989, một số món đồ thu chữ từ căn hộ ở số 23 Cranley Gardens của Dennis đang được trưng bày tại Bảo tàng tội phạm của New Scotland Yard, bao gồm các công cụ gây án như nồi, dao, dây thừng, bồn tắm. Vụ thảm án hàng loạt đầy ly kỳ của chúng ta hôm nay đến đây đã kết thúc. Bạn nghĩ gì về Dennis và những hành động mất nhân tính của anh ta? Hãy để lại một ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.